mình sắp đến chỗ địa hình cát chưa ạ? Sắp đến rồi, em có vẻ háo hức gì? Khi chạy đến cát thì chúng ta cần cài 2 câu và chúng ta giữ đều ga, tránh phanh gấp, đừng đột ngột. Anh ơi, nếu mà anh em mình đi trên địa hình cát như thế này mà bị lún thì phải xử lý nào? Ok, anh sẽ thử cho em xem. Anh ơi, sao anh không ra thêm để vượt qua cái chỗ lầy này? Như em nhìn thấy trong trường hợp này chúng ta càng ga càng phải đào sâu lên. Thế bây giờ anh em mình phải làm thế nào nhỉ? Việc đầu tiên là chúng ta sẽ phải giảm một lốp để tăng độ bám của lốp. Chúng ta dùng một cái mẹo nhỏ để dễ dàng dùng với tay tip, bóng tip để chúng ta làm điểm tì để nó xe dễ dàng hơn. Chúng ta lấy hộ anh một cái sợi thẳng nhựa. Thì cái này để làm gì hả anh? Chúng ta sẽ buộc nó lại cho nó chắc hơn. Rồi, nào bây giờ thử xem. Anh ơi, nhìn vượt qua hồ cát dễ dàng quá. Có một chút kinh nghiệm và tập vị trí là được mà. Ôi em đang phấn khích quá, chuẩn bị được gặp các tay chơi off-road rồi. Trải qua hàng loạt những điều kiện khắc nghiệt khác nhau, chúng tôi không chỉ cung cấp thông tin về off-road mà còn chứng minh được khả năng vận hành của Chevrolet Colorado. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những hành trình tiếp theo. Find new roads, Chevrolet.